Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm một món bánh từ cái bột nếp. Thì mời các bạn đăng ký kênh ủng hộ mình ha. Mình dùng đây là 200g bột gạo nếp. Thì mình lường bằng hai cái chén này nè, mỗi một chén là 100g. Thì các bạn dùng cái bột nếp hiệu nào cũng được hết. Nửa muỗng cà phê muối. Và đây là mình sẽ dùng 2 muỗng canh đường. Rồi trước hết thì mình sẽ cho một chén bột nếp vô tương đương 100g. Mình chỉ cho trước 100g thôi. Và mình lường vào đây 2 muỗng canh đường. Phần đường này các bạn có thể ăn ngọt hơn thì mình cho hết 3 muỗng canh. Ở đây thì mình chỉ dùng 2 muỗng thôi ha. Tí xíu muối mình cũng cho vô luôn. Rồi trộn bột, đường và muối cho nó đều lại. Thì mình chuẩn bị đây là 130ml nước sôi. Nước sôi thì các bạn vừa nấu xong á, mình cho vô liền, không có để cho nó nguội. Cho nước sôi vô và mình khuấy liên tục để cho cái bột nếp của mình nó được lấy trùng. Bột mà lấy trùng á thì khi mà mình nhồi á, nó không bị chảy ha. Trộn xong hết thì mình sẽ cho hết một chén bột còn lại vô. Làm theo cái cách này nè là bảo đảm các bạn nào cũng làm thành công hết trơn, không có sợ bột bị khô hoặc là bị nhão gì hết. Và nếu không lường nước thì các bạn làm theo cái cách cũ của mình. Thì mình thường xuyên là mình cho vô từ từ rồi mình canh. Rồi mình sẽ cho vào đây một muỗng canh dầu ăn tương đương khoảng 15g. Cho dầu ăn vô để cho cái bột nếp nó dễ nhồi và nó có cái độ mịn nữa. Và nhồi đều. Cái bột nếp á, nếu như các bạn cho nước nguội á, thì nó sẽ bị chảy ha. Rồi mình cho nước nóng vậy nó không bị chảy. Mình nhồi sơ qua một hồi thì nó mịn lại vậy nè. Thì cái lượng nước là 130ml, nhưng mà tùy theo cái bột cũ mới nữa mà các bạn điều chỉnh cho mình. Khi mà thấy cái khối bột nó gom lại và nó mịn vậy là được ha. Rồi mình sẽ đậy lại, mình ủ 10 phút cho bột nó nở. Ủ xong 10 phút thì mình rắc một ít bột khô lên đây. Rồi các bạn sẽ lấy cái khối bột ra, mình cho nó lên. Để vô bột khô á, là để cho bột của mình nó không bị dính ha. Và mình sẽ nhồi sơ lại. Sau khi mà mình để 10 phút á, thì bột nó sẽ hơi khô khô lại một tí xíu, nhưng không có quá khô ha. Mình nhồi sơ cho nó mềm lại. Rồi mình dò ra một cái cục nhỏ nhỏ vậy nè. Các bạn thích ăn cái bánh lớn thì mình cho những cái cục bột lớn. Còn ăn bánh nhỏ thì mình chia nhỏ. Chia xong hết rồi thì mình dùng đây là cái miếng giấy nướng á, để mình lót cán bột cho nó không có bị dính. Nếu các bạn không có miếng giấy nướng thì dùng cái bọc ni lông ha. Mình thoa chút xíu dầu ăn rồi mình cán cũng không có bị dính luôn. Mình sẽ cán mỏng mỏng ra. Thì mình cán sao mà cho nó dẹp ra đều hết vậy là được nè. Thì tuy nhiên cán nó cũng không được đẹp lắm. Nếu các bạn cho nó đẹp hơn thì có thể tỉa lại ha. Mình cắt những cái mép xéo xéo vậy nè, mình cắt lại cho nó gọn gàng để cho cái bánh nó tròn đẹp. Rồi mình cán xong hết những cái phần bột rồi nè. Những cái bánh của mình nó cũng vừa vừa, không có quá nhỏ cũng không quá lớn. Rồi bây giờ bắt đầu đi chiên bánh. Mình bắt sẵn một chảo dầu. Khi mà dầu nó sôi á, các bạn cho cái giá vô, mình thấy nó sôi nhẹ vậy là được rồi. Mình sẽ thả bánh vô. Và các bạn nhớ chiên ở lửa nhỏ, không được lửa lớn quá ha. Lửa nhỏ thì cái bánh của mình nó dễ nở hơn á. Nếu mà lửa lớn quá cho vô cái nó bị chín áp, nó không có kịp nở nữa là nó bị cháy rồi. Mình cho vô thì mình thấy nó phù lên rồi nè. Trở bề qua lại để cho cái dầu nó ngấm đều vô bột. Đó, bây giờ cái bánh của mình nó phù lên. Cái bánh bột nếp thì chiên nó dễ hơn rất là nhiều lần so với cái bánh tiêu bằng bột mì.
Đó, nó phù lên vậy đó. Các bạn thấy đến khi nào mà mình thấy nó vàng đều là được à. Dễ chiên lắm, cho nó vô một chút xíu là nó phù lên. Và các bạn nhớ trở bề 2-3 lần ha. Rồi nó vàng lên vậy là được rồi nè. Nếu thích giòn hơn có thể để cho nó vàng thêm. Tiếp tục cho cái bánh thứ hai. Mình cho vô và cũng để ở cái mức lửa nhỏ. Trở bề nó. Các bạn cũng có thể múc dầu mình rưới nhẹ nhẹ lên để cho nó nở nhanh. Hoặc không thì mình cứ trở bề qua lại rồi mình đè đè xuống cho nó ngập cái phần dầu thì nó nở nhiều. Nhanh ha, mình làm một cái bánh sơ qua là mình thấy nó nở căng lên rồi. Rồi mình đã chiên hết những cái bánh này. Cái bánh mà các bạn mới chiên ra thì nó phùng và nó phụt bự lên ha. Và do là mình cán bột mỏng quá cho nên cái bánh của mình nó phù mỏng nên nó bị xì ra luôn. Đây bên trong nè, nó rỗng ruột. Nó phù lớn quá cho nên không có cái ruột luôn á. Bánh á, thì mình thấy nó ăn vô nó dẻo dẻo nè. Và nó ngọt ngọt thơm thơm mùi dầu. Bánh này nếu các bạn có thể dùng sữa tươi cũng ngon nữa. Mình thay nước sôi bằng sữa nóng. Sữa cho nó sôi lên ha, nấu sôi lên mình cho vô. Ăn cũng ngon lắm luôn. Dẻo dẻo và nó giòn giòn. Và nếu các bạn thích cái bánh đó mà nó không có bị căng quá thì mình cán bột dày dày ha. Đừng có cán mỏng giống như mình, là cái bánh nó sẽ căng ít hơn và nó có được cái ruột. Cũng lạ miệng và ngon. Và đến đây thì cái món bánh tiêu từ bột nếp của mình xin kết thúc. Và các bạn có thích video của mình thì vui lòng đăng ký kênh ủng hộ mình, like và chia sẻ các video của mình. Mọi ý kiến đóng góp hãy để ở phần bình luận bên dưới nha. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.